Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm một món bánh siêu truyền thống cho Giáng sinh ở Nhật Bản, đó là bánh dâu tây. Mình cũng không hiểu tại sao nữa, cơ mà Giáng sinh nào mọi người cũng nô nhau đi mua một cái bánh dâu tây mà nhìn nó cũng khá là xinh mà. Để hãy cùng làm bánh với Tư nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ chuẩn bị phần bạt bánh gato trước. Khi mà mình ăn bánh dâu tây ở ngoài siêu thị thì mình thấy được một đặc điểm là cái cốt bánh của họ siêu mềm luôn, kiểu vừa mềm vừa nhẹ, ăn phát vô mà tan chảy trong miệng. Thế nên cho cốt bánh của ngày hôm nay thì mình sẽ làm một cốt bánh gato kiểu bất bại chăng, kiểu nó cũng khá là nhẹ. Tất nhiên là so với các công thức khác như kiểu bánh gato Hồng Kông thì cái này vẫn chưa mềm và ẩm bằng, nhưng mà mình thấy cái này thì cũng khá là tốt rồi. Tỷ lệ thành công khi mà làm cái bánh này thì còn cao hơn nữa, bởi vì lượng chất lỏng trong cái bánh này thì nó không quá là nhiều á, thế nên bánh sẽ hấp rất là dễ luôn. Điều duy nhất mà chúng ta cần chú ý là chúng ta chỉ đánh bông lòng trắng trứng cho đến khi đạt trạng thái bông mềm như thế này thôi nha. Lòng trắng thì tạo chóp, và khi mà chúng ta di chuyển cái âu thì cái lòng trắng trứng không di chuyển quá nhiều là được. Lần lượt thì chúng ta sẽ cho một lòng đỏ trứng vô và sau đó thì đánh đều cho đến khi hòa quyện. Ở bước này nếu muốn thì mọi người cũng có thể phô bằng spatula cũng được, còn mà mình thấy thì đánh bằng máy đánh trứng thì nó cũng kết quả giống nhau. Trong bước tiếp theo thì chúng ta sẽ cho sữa với dầu vô và cho thêm một thìa bột để mà cho cái hỗn hợp này nhẹ đi. Khi mà chúng ta cho vô cái hỗn hợp còn lại thì nó không bị làm đặc và chìm xuống á. Bước này thì bắt buộc là phải phô bằng spatula rồi nha. Sau đó thì chúng ta sẽ từ từ nhẹ nhàng dây phần bột mì vô. Cuối cùng là chúng ta sẽ phô hỗn hợp cho đến khi khối bột hòa quyện. Tiếp theo thì mình sẽ đổ vào khuôn. Hôm nay thì mình xài khuôn tròn bán kính 15cm. Thực chất là với lượng bột này thì mình sẽ không đủ để làm bánh 3 lớp đâu. Nếu như mọi người muốn làm bánh 3 lớp thì hãy gấp rưỡi công thức này lên nha. Sau đó thì chúng ta sẽ bọc giấy bạc để mà tránh cho nước rơi vô cái phần bột. Và giờ thì đến đi hấp thôi. Hôm nay bánh của chúng ta thì sẽ hấp ở 30 phút trong lửa rất là thấp như thế này thôi nha. Nước trong nồi lúc nào cũng chỉ trong trạng thái sôi liu riu như thế này. Và giờ thì chúng ta chỉ việc chờ đợi và cầu nguyện là cái bánh sẽ thành công thôi. Trong cái chờ thì mọi người cũng có thể chuẩn bị phần dâu như thế này. Bước đầu tiên là chúng ta hãy chọn ra những cái quả đẹp và to nhất, hoặc là ít nhất nhìn nó đồng đều nhau nhất để mà có thể đặt lên trên phần bánh về sau nha. Sau khi mà chọn ra được những quả đẹp nhất rồi thì chúng ta sẽ tiến hành cắt cái phần cuống này để mà cho những quả này nhìn nó bằng nhau nhất có thể nha. Đó, dù là nhìn khác cha khác mẹ nhưng cuối cùng sẽ thành một đại gia đình xinh xắn như thế này. Còn với những em bé kém may mắn hơn thì chúng ta sẽ cắt nó ra thành từng khúc như thế này để mà làm phần dâu bên trong bánh nha. Lý do mà chúng ta cắt thành khúc thay vì chia 5 bộ nửa nó ra là vì cái này thì nhìn nó sẽ bằng nhau nhất đấy. Nếu mà không bằng nhau thì cái phần dâu của chúng ta có thể làm cho cái bánh kem nó xiên vẹo vì nó nghiêng ngả. Sau 30 phút thì chúng ta sẽ tắt bếp đi và bắt đầu lấy bánh ra. Dù mình làm bánh này mấy lần rồi cơ mà mỗi lần bóc giấy ra thì mình phải rất là hồi hộp luôn. Sau khi mà đã chắc chắn là bánh của chúng ta đẹp rồi thì hãy úp nó xuống như thế này để mà cho bánh tỏa bớt nhiệt ra. Và tên bánh của chúng ta sẽ như thế này, nhìn không cao lắm nhá. Giờ thì là phần kem thôi. Thực chất thì mình thấy phần kem là cái phần khó nhất khi mà chúng ta làm cái bánh này á. Và hôm nay thì mình đã quyết định trộn topping cream với cả whipping cream để mà cho phần kem của chúng ta có thể ổn định được hơn. Bình thường khi mà mình chỉ đánh bông whipping cream thôi thì khi mà nó cứng lên thì mình thấy cảm giác nó chảy rất là nhanh luôn á. Thế nên mình cần cho thêm một ít topping cream để mà nó có thể giữ được cái hình dáng tốt hơn. Có một cách nữa là chúng ta cũng có thể cho gelatin đã tan chảy vô, cơ mà mình sợ cho gelatin vô thì nó sẽ ảnh hưởng đến vị, bởi vì cái bánh này thì nó cũng chủ yếu là có hai vị là bánh và kem thôi. Thế nên phần kem nó sẽ phải cần thanh, mát và nó kiểu tạo ra cảm giác nhẹ nhàng á. Cho phần kem lúc đầu thì mình đã cố không đánh bông quá mức, mình chỉ đánh bông đến mức bông mềm như thế này thôi. Phần kem bông mềm này thì cũng dễ thao tác hơn rất là nhiều bởi vì nó lỏng ấy, thế nên chúng ta cũng dễ chả láng hơn. Sau khi đã phết được một lớp kem bao phủ cả mặt bánh thì chúng ta sẽ lần lượt xếp dâu lên. Thực chất thì hôm nay mình đã kỳ vọng là mình sẽ làm được 3 tầng, thế nên mình đã cắt lượng dâu để mà làm cho đủ 3 tầng bánh ấy. Cuối cùng thì lại chỉ có mỗi 2 tầng, thế nên mình quyết định là mình dồn hết tất cả lượng dâu vô một cái bánh như thế này. Mà đáng lẽ dừng lại ở bước này thì có phải ngon được không? Còn mà không, mình tiếc cái phần dâu còn lại và cuối cùng mình đã cho thêm một lớp nữa. Và mình lại cho thêm một lớp kem ở trên nữa. Và cuối cùng thì cái bánh nó ú nu kem. Cái tầng kem nó cao khủng khiếp luôn đó. Cái tầng kem ở giữa thì mọi người hãy cố gắng dàn đều để mà cho nó bằng phẳng hết sức có thể nhá. Và giờ thì chúng ta sẽ chà láng cho phần xung quanh thôi. Lâu lắm rồi mình không chà lá bánh kem và khỏi phải nói là mình vẫn tệ hại như mọi khi.
Mình mới coi tiếp mấy tập của Startup rồi, hay quá à. Mấy tập đầu thì nó còn hơi kiểu cơm chó cẩu lương một chút, cơ mà cái mấy tập sau ấy là đúng kiểu bổ ích luôn ấy, kiểu thử thách khi mà chúng ta start up về xong rồi thêm một số kiến thức nền, và kiểu bởi vì nó là phim ấy, thế nên chúng ta có thể hấp thụ mà không bị khô khan quá mức. Sau khi trà láng xong thì chúng ta sẽ cho bánh nghỉ ít nhất tầm khoảng 2 tiếng rồi chúng ta sẽ tiến hành trà láng tiếp nhá. Cho phần kem ở bên ngoài này thì nó sẽ cần lỏng hơn cái phần kem ở bên trong. Mọi người có thể cho thêm tầm khoảng 10 đến 20 ml kem tươi để mà cho nó lỏng hơn đó. Đối với phần kem để mà chúng ta trang trí trên đỉnh như thế này thì nó lại cần phải rắn hơn. Mình biết, rắc rối mà. Cho phần kem này nếu chúng ta cần nó cứng lại thì hãy lấy một lượng rất là nhỏ và sau đó thì đánh bông nó lên thì chúng ta sẽ trang trí rất là dễ nha. Điều duy nhất mà mình thích ở cái bánh này là bởi vì dâu nhìn quá xinh ấy, thế nên dù chúng ta có trà láng xấu xí như thế nào hay bắt kem xấu xí như thế nào thì dâu nó cũng sẽ đánh lạc hướng hết thôi, vì nhìn nó xinh thế nên đi. Bởi vì cái kem nó trắng ấy, thế nên làm cho cái dâu nó càng ngày càng tôn lên nhở, màu đỏ rực rỡ vai. Mình đã có một quyết định ngu si là rắc lời bột lên, tại thấy ai rắc bột lên nhìn cũng đẹp mà, nhìn kiểu dâu trong tuyết ấy, mà không thấy sao rắc lên nhìn nó còn dơ hơn nữa. Và thế nên vậy là bánh của chúng ta đã hoàn thành rồi, nhìn hơi phèn cơ mà cũng xinh nhỉ. Còn nên cho theo ông già Noel không? Mình mua cái này ở Daiso mà cho lên nhìn còn phèn nhỉ. Rồi thì chúng ta sẽ cắt bánh thôi. Mọi người chắc bây giờ đang nghĩ là lượng kem nhiều như thế thì có ngấy không, đúng không? Câu trả lời là có ngấy đó, tại vì mình cho quá nhiều kem ấy. Tất nhiên thì với sự trợ giúp của dâu tươi thì nó cũng có thêm một chút chua chua để mà cân bằng lại. Mà quả nhiên là bánh thì phải có 3 tầng vì một lý do hiển nhiên rồi. Nói thế chứ ngoài việc hơi ngấy ra thì bánh cũng hơi bị ngon đó nha. Khi mà chúng ta cho bánh nghỉ thì phần dâu sẽ tiết ra một chút nước hoặc có một chút hương vị, và cái nước này nó sẽ ngấm vô phần bánh khiến cho chúng ta khi mà ăn bánh thôi nó cũng cảm nhận được cái hương dâu nhỏ nhỏ thư sinh ấy. Mất bao nhiêu công cho cả đống dâu vô mà cuối cùng cắt ra chả thấy đâu cả. Quả nhiên mình thù hận cái bánh này là có lý do cả mà. Video đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn mọi người vì đã xem tiếp tận đây. Nếu như mọi người thấy thích video này thì hãy like, đăng ký cho kênh của mình nha. Nếu như mọi người có làm lại bất kỳ công thức nào của mình thì hãy đăng lên Instagram và tag mình vô nha. Chúc mọi người sẽ thành công vào bánh này. Giờ thì bye bye.